Xin chào tất cả các bạn. Ngày hôm nay mọi người muốn Lala Plus nói về chủ đề gì nhỉ? Về cách thực hiện một cuộc audit hay là phân biệt sự khác biệt giữa 8.7 và 10.2 trong ISO? Thích là ơi. Sao thế Lulu? Vừa vào video đã sụt xịt rồi. Thế lại làm sao? Thích hôm nay tôi bị sếp mắng Làm sao mà bị sếp mắng? vì đi làm muộn. Bảo bao lần rồi, ngủ nướng ít thôi. Dậy muộn thì đi làm muộn chứ làm sao? Không phải, hôm nay tôi vẫn dắt xe đi làm lúc 6 rưỡi như mọi ngày. Cơ mà làm sao? Cơ mà đến đầu ngõ thì gặp em hàng xóm đi mua đồ ăn về. À, thế là đứng lại để chém gió cho lên muộn phải không? Cho chết cái tội ham hố. Không, gặp em ý tôi lại cái dắt xe quay về. Vãi, sao lại dắt xe quay về? Không muốn đi làm à? Có chứ, cơ mà các cụ đã bảo rồi, ra ngõ gặp gái là xui. Thế nên nguyên tắc của tôi khi đi làm lúc nào cũng ra đầu ngõ mà gặp gái hay là gặp đàn bà hay là gặp các cô các chị thì tôi lại quay đi về. Đợi một vài phút sau thì tôi mới khởi hành đi tiếp. Trời, thời đại 4.0 sao vẫn có người nguyên tắc thế này? Bình thường thì tôi cũng phòng ngừa rủi ro nên đi sớm 15-20 phút, phòng trừ gặp 2-3 người. Cơ mà ngày hôm nay gặp nhiều quá, thế nên là bị muộn. Ếch. Tôi đến cái ông Lulu này, sống nguyên tắc vãi cả hồn. Nguyên tắc của ông là nguyên tắc cổ hủ, không hợp thời đại chút nào. Phải như ISO đây này, cứ mỗi lần thay đổi phiên bản khoảng 7 đến 5 năm thì lại thay đổi các nguyên tắc chung của họ một lần. Ô, tiêu chuẩn ISO có nguyên tắc á? Cứ tưởng là chúng ta cứ làm theo các yêu cầu là xong thôi. Ôi trời ơi, thế từ trước đến giờ ông không biết à? Không chỉ có các yêu cầu mà ISO 901 còn có 7 nguyên tắc quan trọng nhất. Khi triển khai ISO, tổ chức phải tuân theo 7 nguyên tắc này. Nếu không tuân thủ thì chỉ có hỏng hết cả bánh kẹo thôi. Doanh nghiệp của tôi làm gì có bánh kẹo đâu mà nó. Định mệnh, đấy là câu ví von. Có ý là nếu ông không thực hiện và tuân theo 7 nguyên tắc của ISO thì hệ thống quản lý chất lượng của ông sẽ sớm mà sụp đổ mà thôi. Ồ, thế à? Bảy nguyên tắc đó là gì thế? Nói cho tôi và mọi người biết đi. Không thì mọi người làm sai hết. Tôi thì hỏng hết cả hệ thống ISO bây giờ. Từ từ đã, hình như chúng ta quên một thứ. Quên gì cơ? À, quên phần intro của video này. Vậy, ông nguyên tắc cổ không kém đâu. Đây, phần intro của ông đây. What we do here is go back, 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 back. Trước khi vào phần chính, chúng ta phải làm rõ với nhau nguyên tắc là gì cái đã. Cho Google thử coi. Theo từ điển tiếng Việt dùng Google thì nguyên tắc là điều cơ bản đã được quy định để dùng làm cơ sở cho các mối quan hệ xã hội. Tôi thấy nhiều lúc cha định nghĩa theo tiếng Việt chỉ đúng một phần thôi. Đúng thế, bản chất ISO tiêu chuẩn Việt Nam thì là chúng ta dịch từ tiếng Anh mà ra. Cho nên các từ dịch thuật người ta cố dịch lấy sát nghĩa nhất có thể. Vậy bản chất và dụng ý của tác giả thì phải diễn đạt tốt nhất ở phiên bản tiếng Anh. Cho nên trong tiếng Anh từ nguyên tắc ở đây là principle và chúng ta sẽ tra theo từ điển tiếng Anh. Đó là A basic idea or rule that explain or control how something happens or work. dịch ra là hành vi cơ bản cần tuân theo nhằm giúp kiểm soát một thứ gì đó, hoạt động hoặc công việc nào đó. Tôi tóm lại cho ông hiểu đơn giản này. Nguyên tắc chính là điều cơ bản định ra, tuân theo để giúp kiểm soát một hoạt động, một tổ chức vận hành làm sao cho hiệu quả. Ví dụ cho mọi người dễ hiểu nhá. Trước đây, trước khi có nghị định 100 thì rất nhiều người lái xe có cái nguyên tắc là đã uống rượu bia thì không lái xe để đảm bảo cho cái chuyến đi của mình thật an toàn. Khi đi ăn thì nhiều người Việt có nguyên tắc là phải bớt một chút đồ trên đĩa thì họ coi đó là gọi là miếng liêm sỉ không ăn.
Còn hoặc là trong trường hợp mà công ty đi, thì khi họp thì có rất nhiều ông giám đốc có nguyên tắc là mọi người khi mà tham gia cuộc họp thì phải có mặt trước 10 phút, và khi họp tắt hết điện thoại, không làm việc riêng. Ô, vậy là kiểu như tôi chẳng hạn cũng có nguyên tắc là đi ra ngõ mà gặp gái thì quay về. Đúng vậy, cơ mà ông nguyên tắc cổ hủ lắm. Vậy như là nói thì ISO có 7 nguyên tắc, đó là những nguyên tắc gì đấy? Đầu tiên, nguyên tắc thứ nhất đó là hướng vào khách hàng, customer focus. Nguyên tắc này trọng tâm chính của hệ thống quản lý chất lượng, đó là đáp ứng các yêu cầu của khách hàng và phấn đấu vượt xa mong đợi khách hàng. Tức là khi làm gì đi chăng nữa thì tôi cũng phải nghĩ đến điều đó có ảnh hưởng gì đến khách hàng của mình phải không? Đúng rồi, chúng ta sang nguyên tắc thứ hai, đó là sự lãnh đạo, leadership. Người lãnh đạo ở tất cả các cấp thiết lập sự thống nhất trong các mục đích này, định hướng và tạo điều kiện cho tất cả mọi người cùng tham gia vào việc đạt được mục tiêu chất lượng của tổ chức. Đúng rồi, người lãnh đạo ở mọi tổ chức lúc nào cũng quan trọng, nó ảnh hưởng đến sự thành công của tổ chức. Công nhận điều này nha. Nguyên tắc thứ ba, sự tham gia của mọi người, engagement of people. Nhân sự có năng lực, quyền hạn và được tham gia tất cả các cấp trong tổ chức là điều thiết yếu để tạo ra và nâng cao năng lực của tổ chức trong việc tạo dựng và chuyển hóa giá trị, xây dựng hệ thống quản lý chất lượng. Phải công nhận, nếu mà một tổ chức thành công thì không thể thiếu sự tham gia của mọi người được. Tất cả mọi người đều đồng lòng thì mọi thứ có thể vượt qua được. Nguyên tắc thứ tư, cách tiếp cận theo quá trình hay chính là tiếp cận theo quá trình, process approach. Các kết quả ổn định có thể dự báo đạt được một cách hiệu lực và hiệu quả hơn khi hoạt động đó được hiểu và quản lý theo các quá trình liên quan với nhau và hình thành một hệ thống liên kết chặt chẽ. Cái này thì mọi người có thể tham khảo video trước đây của mình làm riêng về chủ đề tiệm cận quá trình rồi. Nguyên tắc thứ 5, cải tiến. Các tổ chức thành công thì đều tập trung vào việc cải tiến và liên tục cải tiến. Các tổ chức đó phải thích nghi với các điều kiện này, làm sao để phù hợp với bối cảnh của tổ chức liên tục thay đổi phải không? Đúng vậy. Nguyên tắc thứ 6, ra quyết định dựa trên bằng chứng. Các quyết định được đưa ra dựa trên phân tích và đánh giá dữ liệu cùng với thông tin thì sẽ có khả năng chuẩn xác và chính xác hơn rất nhiều so với các quyết định thiếu đi sự phân tích, đánh giá. Và các quyết định đó sẽ giúp cho tổ chức đạt được kết quả dự kiến. Ô, nguyên tắc này giống như kiểu câu thành ngữ nói có sách mách có chứng phải không? Chuẩn luôn. Nguyên tắc cuối cùng, nguyên tắc thứ 7, quản lý các mối quan hệ. Để thành công và bền vững, tổ chức phải quản lý tất cả các mối quan hệ của mình với các bên quan tâm, liên quan. Ví dụ như nhà cung cấp chẳng hạn, hay là vendor hoặc là supplier, rồi các tổ chức liên quan khác. Cái nguyên tắc này thì tôi lại thấy giống cái câu nhất quan hệ nhì hậu duệ ba tiền tệ ở đây. Chúng ta đều thấy cái mối quan hệ rất quan trọng đây này. Đúng rồi, mọi người cũng có thể thấy qua cái câu ví von này. Nhưng mà câu ví von này nó hơi nhạy cảm nhé. Vâng, vậy là Lala Blood đã trình bày cho bạn về 7 nguyên tắc rồi. Lala ơi, thì nguyên tắc với luật hay là các yêu cầu bắt buộc trong ISO thì khác nhau ở chỗ nào nhỉ? Thực ra, nguyên tắc ở đây thì không có tính quy phạm mạnh như luật định này hoặc các yêu cầu ở trong ISO. Nguyên tắc là thiên hướng về cách hành xử, thái độ và cách thức cá nhân xây dựng trên cơ sở lòng tin với nhau. Tin nhau là chính ấy mà. Nếu như bạn vi phạm luật này thì chắc chắn bạn bị phạt này. Nếu như bạn không đáp ứng các yêu cầu của ISO này, chắc chắn bạn sẽ tạch và file đinh lớn khi đánh giá audit. Nhưng khi bạn mà không thực hiện theo nguyên tắc chẳng hạn thì chưa chắc đã bị phạt. Thế nên mọi người thường có xu hướng là làm việc dưới luật lệ hay là các yêu cầu bắt buộc ấy, thì rất là áp lực. Còn làm việc với nguyên tắc ấy, thì sẽ thoải mái hơn nhiều và không có sự gò bó.
À, do vậy mà ISO để là 7 nguyên tắc chứ không phải là 7 quy định hay 7 yêu cầu mà tổ chức phải bắt buộc tuân theo phải không? Đúng rồi. Nhưng cũng chính vì như thế mà rất nhiều công ty làm về ISO ấy, thì không để ý đến nó. Kiểu như bạn ấy, hỏi đến thì có biết gì đâu. Thì trước đây tôi làm ISO cũng theo bản năng thôi. Chỗ nào có chữ tổ chức phải thì tôi làm, còn chỗ nào mà không nói thì tôi bỏ qua hết. Đây, thảo nào hệ thống quản lý chất lượng rối tung rối mù lên. Nhìn này, ISO 9001 đã ghi rõ rồi. Bạn có thể nhìn thấy việc tuân theo 7 nguyên tắc này là tùy tổ chức, làm cũng được mà không làm cũng được. Nhưng ISO khuyến khích các tổ chức làm theo khi thực hiện ISO 9001 để có một hệ thống quản lý chất lượng hiệu lực và hiệu quả nhất. Trong video này mình đã giới thiệu cho mọi người 7 nguyên tắc quan trọng khi thực hiện ISO 9001 rồi. Nhưng để hiểu và áp dụng làm sao cho hiệu lực và hiệu quả trong tất cả các quá trình vận hành và xây dựng hệ thống quản lý chất lượng thì Lala Plus sẽ làm chi tiết cụ thể từng nguyên tắc riêng cho các bạn ở video sau nha. Video này đến đây là hết rồi. À, mình có một nguyên tắc nữa, đó là khi thấy một video thú vị thì mình sẽ like, sau đó là vào kênh nó xem dăm 3 video, nếu thấy hay thì ấn theo dõi. Không biết các bạn có thế không nhỉ? Thôi xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha. Bye bye. Savannah, I'm coming home, Savannah.